Ok, chào mọi người nhé. Hôm nay thì mình sẽ làm tiếp cái video thiết kế cái máy CNC mini sử dụng đa phần là nhôm định hình và một số chi tiết cần phải phay CNC. Thì hiện tại hôm trước mình đã mô phỏng cho mọi người đến cái phần này rồi. Thì bây giờ sẽ là cái phần mà nó đang phát sinh hai vấn đề mà mình đang băn khoăn. Thì mọi người xem có cái ý kiến nào hay thì có thể comment ở cái comment bên dưới nhé để mình chỉnh sửa cái này. Thì nó phát sinh vấn đề thứ nhất đó là cái khớp nối này. Mình sẽ ẩn cái ta nhuộm mình đi thì cái khớp nối này trong quá trình mà chạy đấy, hoặc là sau một thời gian mà máy làm việc ấy, cái khớp nối này nó có thể bị lỏng hoặc là nó phát sinh những vấn đề thì mình cần phải kiểm tra ốc. Đó đây, nỗ ốc này, nỗ ốc con này chính xác là ốc dùng ốc lục lăng M3 nhá. Thì nó phát sinh ra cái lỗi nó có thể lỏng hoặc là nó phát sinh ra lỗi thì bây giờ hoặc là khi trong quá trình bảo dưỡng ấy, chạy lâu dài trong bảo dưỡng thì mình cần phải đưa lục lăng vào để siết chặt cả hai cái lỗ ốc của khớp nối này để nó có thể kiểm tra được cái khớp nối này có ok không, để có thể kết nối ok giữa cái trục vít me này với trục motor không. Thì cái thanh nhôm định hình này nó đang nằm ở cái vị trí này, thì nó đang cản trở cho cái việc mà chúng ta thao tác như vậy. Chính vì vậy nên bây giờ nó phát sinh như vậy thì mình không thể là tháo cái thanh nhôm định hình này ra xong đó bắt đầu mới siết khớp nối được, tại vì là mình đang dự tính cái mặt bàn thì nó sẽ được trải trên cái thanh nhôm định hình này, và chính vì vậy nên là nếu mà như thế chúng ta sẽ tháo rất nhiều thứ. Vì vậy nên mình sẽ phải thiết kế một cái lỗ, thiết kế lỗ ở đây, hai cái lỗ ở cái đoạn là có cái khớp nối này. Chúng ta sẽ đục hai cái lỗ ở đây làm sao cho nó vừa nhất, để khi mà chúng ta đưa cái lục lăng vào ấy, thì là nó sẽ vừa đúng hai cái lỗ đấy, và chúng ta sẽ siết ốc. Thì bây giờ mình sẽ phải đục hai cái lỗ như vậy. Thì cái lục lăng này mình sẽ khoan lỗ phi 4 hoặc phi 5 là ok. Đấy. Mình sẽ tiến hành đo và khoan lỗ, hai cái lỗ ở trên cái thanh nhôm định hình này để khi mà chúng ta có thể bất cứ lúc nào chúng ta cũng thể kiểm tra được cái con ốc khớp nối đó kết nối giữa cái trục motor và trục vít me. Đấy là một vấn đề thứ nhất mà nó đang phát sinh. Vấn đề thứ hai là mình đang tiếp theo nữa là cái đây mọi người thấy này, một vấn đề nữa liên quan đến cái dây trượt này, cái con block trượt này với dây trượt này. Thì ví dụ như mà block trượt nó có vấn đề, mình cần phải tháo ra, thì là nó cũng đang phát sinh vấn đề là đây này, mọi người thấy ở phía trái này và phía phải đây thì nó không còn cái khoảng hở để cho khi mà mình tháo con trượt này ra, khi mình tháo ốc ở trên đây ra, mình kéo con trượt ra ấy, thì là nó cũng khó. Nhưng mà với cái thiết kế như này thì mình chưa nghĩ được cái cách nào nó tối ưu hơn. Thì mình chắc chắn là mình phải tháo một cái đây, tháo cái này ra, tháo một cái nhôm định hình này ra cho nó như thế này. Sau đó là chúng ta sẽ rút cái dây trượt này ra phía ngoài này để chúng ta bảo trì bảo dưỡng. Có vấn đề đó mà chúng ta buộc phải rút ra ấy, thì chúng ta sẽ phải làm như vậy. Đây thì xuống lên nha. Cách nào của mình là như vậy. Đó là hai vấn đề mà phát sinh mà mình thấy là nó chưa tối ưu ở cái khung này. Bây giờ mình sẽ, nhưng mà cái vấn đề thứ hai thì mình hiện tại tạm thời thì mình sẽ giải quyết như vậy, và chưa như vậy đi. Còn đâu vấn đề thứ nhất thì mình sẽ đục hai cái lỗ ở phía đằng trên này.